chợ còn nhanh hơn. Cỏ này tích nước lên nó chết không nhở? Chết. Cứ nhồi xuống như thế là phẳng như đây rồi. Còn cứ như thế là tích nước vào là chết. Cái cỏ này là cứ có nước mới có cá vào là không lên được ngay. Vâng.